Giờ chúng ta bắt đầu triển khai nhá. Chấu đã có sẵn rồi, Anh em lên đường. lửa có sẵn rồi. Giờ chúng ta chỉ việc đặt vào thôi. Cá này, gà này, anh ạ. Ai à, đây là cá thu anh ạ. Đấy. Cá thu đấy, lạp sườn. Ok đấy. Bây giờ mình chờ chấu này, nó bén lửa lên một chút, mình sẽ đổ thêm vào, sau rồi sẽ chờ. Hôm nay chờ chắc phải chỗ này tầm 2 tiếng mới chín anh em. Có vẻ như lại ăn một bữa buổi tối giống như hôm anh em mình nướng gà vào sông rồi. Có lẽ ăn ở sông toàn phải ăn buổi tối rồi. Đây, 4 món. Giờ nó bén thêm một tí mình đổ thêm chấu vào. Và trong thời gian đấy mình sẽ đi thiết kế tiếp cái món thịt lợn nhá, kẹp thịt lợn nhá. Đây, tiếp theo món thịt lợn anh em ơi. Thịt lợn tẩm ướp rồi. Giờ kẹp vào trong thân tre này để chúng ta nướng nhá. Tẩm ướp đây, rất nhiều gia vị luôn anh em ơi. Có lẽ mình kẹp hơi ngược rồi, phải kẹp miếng nhỏ trước. Kẹp miếng nhỏ vào trước. Gia vị rơi dụng hơi nhiều. Tiếp đến miếng to. Miếng này anh em mình thái nó không được đều. Đây, xong. Giờ chúng ta 1 giây. Đây anh em ơi, sản phẩm kẹp sau khi hoàn thành đây. Giờ chặt chạc và chúng ta sẽ chỉ triển khai quay và quay. Đấy. Chấu cũng bắt đầu cháy lên rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đổ thêm vào nhá. Chúng ta sẽ tiến hành đổ thêm vào để cho nó giữ được nhiệt bên trong. Chúng ta cứ đổ lên trên thôi. Hôm trước ở nhà cũng thử nghịch món này rồi. Đây không vấn đề gì anh ạ. Đổ kín vào. Đây chúng ta sẽ đổ kín vào. Đây em ơi, chúng ta đã thiết kế được rồi. Đây gà, cá, các kiểu. Giờ chúng ta chỉ việc chờ thôi. Lát nữa chúng ta đổ thêm ít chấu vào nữa cho nó ủ nhiệt là được. Còn bên này, đây thịt của chúng ta đây. Đây anh em ạ, thịt đây. Chúng ta nướng hơi lệch bếp ra một chút nhé. Hơi lệch bếp một chút, chúng ta chơi bằng nhiệt thôi. Đây lửa đang cháy hơi to đây anh em ạ. Đấy, chúng ta nướng bằng nhiệt thôi đây. Đây, quay từ xa cho anh em nhìn. 2 thể loại luôn. Lát nữa chúng ta sẽ chỉ việc ngồi đây. Đây, dưới tán nhãn đây anh em ạ. Dưới tán nhãn đây. Và chúng ta bánh chén. Phong thủy yếu tình. Ăn bờ ăn bụi. Cảm giác nó ngon hơn nhiều so với ăn mâm ở nhà đấy anh em ạ. Giờ chúng ta chỉ việc chờ đợi thôi. Chắc phải tầm 2 tiếng nữa. Giờ là cũng phải 5 giờ chiều rồi. 5 giờ chiều, ôi 2 tiếng nữa 7 giờ tối cơ. Thôi hy vọng là chúng ta sẽ chín sớm nha. Chỗ kia thì cũng được gần 1 tiếng rồi, 40 phút rồi đấy anh em ạ. Đây này, ống chấu này, giờ chấu bên dưới cháy hết rồi. Bén sang củi bên trên rồi đây anh em. Đấy, bén sang củi bên trên đang cháy rồi kìa. Rồi không sao cả, nó chỉ cháy một tí củi thôi. Củi cháy xong thì là xong. Đấy, ok. Sơ bộ là cái món thịt nướng ngoài này thì có vẻ chưa chín anh em. Vậy phải chờ thêm một lúc nữa. Bây giờ là cũng được tiếng rưỡi rồi, nhưng món này chưa chín. Còn bên này nãy mình phúc lửa này. Bên này nãy mình xót ruột quá. Mình chơi mình cho thêm lửa luôn bên ngoài nữa. Đấy, mình cho thêm lửa bên ngoài nữa, nó cháy từ trong ra cháy từ ngoài vào. Nên bây giờ mình nghĩ là chín rồi, mình còn sợ cháy rồi ấy. Anh em ạ, bây giờ anh em mình triển khai vào ra nhá. Đây là con cá. Cá nhỉ? Đây là cá. Cá sông hay cá biển? Cá không nhỉ? Như đây cá biển thì vậy. Đây cá biển. Ôi, quá. Quá là quá. Cá biển. Tuấn ơi. Nào. Chết rồi. Ngửi thấy mùi khét rồi anh em ạ. À không. Không. Không.
Lá chuối vẫn còn đấy đó. Tôi nhìn tôi tưởng cú cá thật đi ăn. Không, đây là chuối nha. Mình cứ vẫn đang phía trên. Là chuối. Đây. Ai bỏng lắm anh em ơi. Làm náo giờ. Thơm phức anh em ơi. Đây anh em ạ. Đây. Tuấn quay sát đây cho anh em ngắm nào. Đây cá đây. Quý. Vẫn đẹp lắm anh em ơi. Trong nước luôn. Để thử lật mặt bên nhá. Ai, mặt bên này lá chuối có vẻ hơi sát rồi. Ôi, bỏng lắm anh em. Thôi, tí nữa mình sẽ triển khai từ trên xuống nhỉ. Không sao. Bên dưới lá chuối vẫn cháy, bên trên nó thịt nó vẫn còn vàng thế này thì chắc chắn là bên dưới sẽ không cháy đâu. Bên dưới chỉ là lá chuối cháy thôi. Đây anh em nhìn thấy bạc, dưới bạc cũng chưa cháy mà. Thoải mái. Rồi, đây. Tiếp theo. Đây giờ lấy món tiếp theo. Hình như đây là chú cá chép. Nếu không nhầm đây là chú cá chép. Như câu ở chợ. Cá chép, đúng là cá chép chợ mà. Anh em mình làm gì có thời gian. Đây, tiếp theo món cá chép anh em ạ. Cá chép. Cá chép. Cá chép không có lá chuối. Cá chép thì không có lá chuối. Cá chép là chơi thẳng nhỉ. Cá chép Chơi thẳng luôn anh em ơi. đây. Cá chép. Ôi chết rồi. Nghịch ngu. Quả đấy là nghịch ngu đấy. Wow. Vâng, nước rất nhiều nha. Ui. Wow. Cá chép có vẻ hơi trắng anh em ạ. Không sao nha. Chín rồi. Dù sao vẫn chín. Đây. Sát cận cảnh nào. Quay cận cảnh nào cho anh em nhìn. Đây chín luôn anh em ạ. Có điều là có lẽ là chơi hơi nhiều bia đây, nước bia vẫn còn đây. Chơi nhiều bia quá nó trắng anh em ạ. Thơm trong bia. Rồi. Cá chép xong. Chất quá anh em ơi. Rồi cá chép. Đây. Đấy, Em nhớ like ủng hộ kênh Kiên Đồ Bạc nha. món này Sườn. nạp sườn Cháy rồi. nạp sườn cũng phải cháy anh ạ. Nạp sườn cháy rồi. Nạp sườn này mình nghĩ là cháy rồi anh em ạ. Hỏng mất món nạp sườn rồi. Chết rồi anh em ạ. Anh em cuốn thêm lá chuối. Cuốn thêm lá chuối. Thôi anh em ơi. Buồn quá. Hỏng mất lạp sườn anh ạ. Hỏng mất lạp sườn rồi. Thành san rồi. Bởi lạp sườn này nó là thịt bình thường mà chỉ có cuốn giấy bạc thôi. Lại để ống tóc bên ngoài. Kinh nghiệm hơi loan rồi. Đây đây. Lần sau cuốn thêm chuối. Anh em ạ. Cháy anh than hết rồi. Đây. Thôi. Phí quá. Đây Tuấn cận cảnh mà cho anh em nhìn món than đây. Đây là sườn than đây anh em ạ. Không còn gì nữa luôn. Hỏng mất món lạp sườn. Thôi chấp nhận thôi. Chấp nhận thương đau. Thôi mình bỏ món này vậy. Rồi anh em ạ. Món gà này mình nghĩ là ổn rồi đấy. Bây giờ mình bắt đầu triển khai bỏ món gà này ra nhá. Đây là cái món chủ chốt. Hy vọng nó không hỏng cái món lạp sườn kia nhá. Món lạp sườn vứt đi rồi. Nhưng mình cái gà này không vứt đi được, nó to lắm. Đây bắt đầu bỏ này. Đây. Wow. Cận cảnh. Nó quay cận cảnh luôn cho anh em này. Đây. Đã chín luôn anh em ơi. Mong mặt ta nhìn tôi. Đây. Wow. Tuyệt vời nhá. Món này mình nghĩ là anh em không thể chê vào đâu được. Đây, 3 món ăn tuyệt vời luôn. Đây, cá hồi này. Cá thu. Cá thu. Biển. Đây. Gà. Đây, 3 món ăn. Tuyệt vời luôn anh ạ. Thơm quá. Đây nha. Đây, quay cho anh em nhìn rõ luôn. Ui, tuyệt vời nhá. Này từng thớ một. Đây. Còn đây là cá chép. Đây anh em thấy chưa? 3 món. Giờ anh em mình bắt đầu triển khai nhậu nhá. Đây món thịt đây anh em ạ. Đây món thịt đây anh em ơi. Thịt quay. Thịt quay có vẻ cũng ok đấy. Ok rồi.
Thịt này thì không phải chê đâu nữa anh ạ. Rồi mấy món làm sửa anh em mình có món này. Rồi, cho vào mâm luôn. Nào, cho hai thanh niên này triển khai bỏ ra nào. Nào. Cái kéo đâu để đây. Đây, cho ấy từ cho con gà lui ra. Tháo hẳn đống á. Tháo hẳn đống thả xuống đây luôn á. Đây anh em ơi, tuyệt vời luôn này. Tuyệt vời luôn. Ok anh em ơi, bắt đầu triển khai này. Mời anh em nhá. Hôm nay là bữa cơm Tết của riêng ba anh em mình. Đấy, quá ngon lành luôn. Nước tương. Đấy. Đang làm tí đầu sốt đây. Mạnh. 2-3 rô nhá. 2, 2-3 vô. rô. Giờ là ăn bốc, mời anh em nhá. Thấy video của mình còn cần gì góp ý anh em hãy bình luận ở bên dưới, góp ý cho anh em mình video sau nhá. Ăn cái này cho chất anh em ơi. Làm món cá đây. Wow. Cá đây. Đây vào luôn anh em. Đây. Ăn bốc để cho chất anh em ạ. Đúng chất dân dã luôn. Đi rừng nhìn lấy đâu ra mà có đũa mà phát đúng không anh em? Cá thu anh ạ. Đây anh em này, cá thu này. Không có tí nào cháy ở bên trong luôn. Còn đây là thịt quay. Đây thịt quay đây anh em ạ. Thịt quay này. Quá ngon luôn. Thịt hồng luôn. Đây. Nếu mà có anh em nào có dịp lên Bắc Giang nhá, lên vùng núi Yên Thế thì mời anh em qua cho anh em mình. Anh em mình chiều đãi anh em một chầu cũng tương tự như thế này luôn, cho anh em thưởng thức hương vị miền núi. Gà rồi Yên Thế anh em ạ. Đây là gà rồi Yên Thế. Ra là ngon đấy. Mới đầu mình còn sợ món cá này nó cháy thôi. Bởi vì nhìn cái chỗ chấu của phía cá này nó trượt ra và lửa nó bén lên, mình nhìn nó cháy mình xót, mình sợ đi con cá nhưng mà không cháy cá. Đấy, mỗi món lạp xưởng hơi tiếc. Đó. Ngon lắm. Cá này anh ạ. Ngon quá. Gà đồi, lợn rừng. Đoạn này lợn rừng nha anh em nhá. Quên không nói anh em từ đầu. Là lợn rừng nhá, lợn rừng của nhà ông Đồng Hao của mình nuôi. Lợn rừng ông Đồng Hao nuôi dịp Tết vừa rồi nên bì rất dày. Bì rất dày anh em. Cái này không có rau. Mình ăn rau sẽ cứng anh em ơi. Còn đây là cá chợ thôi. Cá chợ mình không biết là cá sông hay cá gì. Đấy. Còn đây cá biển. Cơ địa của mình chỉ ăn thịt, ăn rau là ốm. Cái này không ăn rau. Quá nhiều protein cho một bữa tiệc. Ok anh em. Ba anh em mình bây giờ diễn xong rồi, nó say quá, đồ vẫn còn thừa nữa. Đây. Thừa cá này, đó quá anh em. Thừa thịt, thừa gà. Đấy. Nói thật là lo từ nãy rồi mà cố nuốt để cho nó hết đồ nhưng mà vẫn không thể. Đồ thì ngon, bỏ tiếc lên cố nuốt. Nhưng mà không thể nuốt được hơn nữa rồi, lo lắm rồi. Lên bây giờ thôi, anh em mình xin phép kết thúc video ở đây. Anh em thấy hay thì nhớ nhấn đăng ký kênh nhé. Đăng ký kênh để ủng hộ anh em mình ra những video tiếp theo. Và chia sẻ để chia sẻ đến nhiều bạn bè hơn, để mọi người cùng thưởng thức kênh ẩm thực của mình. Năm mới mình cũng gửi lời chúc đến toàn thể anh em. Năm mới an khang, thịnh vượng. Tất cả mọi công việc đều như ý. Sức khỏe thì luôn luôn dồi dào. Có sức khỏe là có tất cả. Nên chúc anh em sức khỏe là chính. Sức khỏe luôn luôn là mạnh nhất. Bye bye anh em.